chẩn đoán thì đưa ra thứ nhất là cái nguồn Nintendo, thứ hai là cái u nang nhầy ung thư nội ống, ung thư nội ống và cái chuyển dạng của cái kyst cái nang Acini. Alors, la TIPMP, c'est une tumeur intrapapillaire et mucineuse du pancréas. Ça touche soit les canaux secondaires, soit le canal principal, sur une forme diffuse ou segmentaire, soit les deux, le canal pancréatique principal et les canaux secondaires. C'est toutes les formes possibles de cette maladie. Cái TIPMP tức là mình dịch là u nhầy vú nội ống thì là có các cái thể là thể cái u nhầy vú nội ống tức là nó nằm phát triển từ cái ống tụy thì là có thể gặp từ cái ống tụy tứ phát hoặc là ống tụy chính hoặc là kết hợp cả hai giữa ống tụy tứ phát và ống tụy chính là cái hình minh họa. Et le point très important, c'est que les kystes, là, ils communiquent avec le canal pancréatique principal. Toujours. Et ça caractérise la TIPMP. Và cái để mà cái yếu tố để mà mình chẩn đoán cái u nhầy vú nội ống này thì mình phải tìm được cái mối liên quan của cái u nang với cả cái ống tụy chính. Mình thấy có dạng ống tụy chính ấy. Et le risque de cette maladie, c'est que ça dégénère en adénocarcinome, en cancer du pancréas. Ça dégénère. Il y a un risque de cancer. Cái này thì là có nguy cơ chuyển dạng thành ung thư đấy. Et il y a des signes en faveur de la maladie dégénérée et des signes en faveur d'une maladie qui est très près de dégénérer, ce qu'on appelle Horizon, des signes inquiétants. Et retenez un kyste de plus de 3 cm, une paroi épaisse ou une prise de contraste du kyste ou un nodule mural non rehaussé et de moins de 5 mm, c'est très suspect d'être en train de dégénérer. Và các cái yếu tố mà nguy cơ thì là cái để cái bệnh này nó chuyển sang ác tính thì là có cái nang trên 3 cm này thành dày và ngấm thuốc sau tiêm, hoặc là có cái nốt mà không ngấm thuốc dưới 5 mm ở trong cái nang. La transformation kystique des Acini, c'est complètement différent. Cái chuyển dạng của cái nang Acini thì là rất là khác biệt so với bệnh trước, cái bệnh nhầy vú nội ống. Ça ne dégénère pas. Ça ne dégénère jamais. Vì cái bệnh này là thì không bao giờ có chuyển dạng ác tính cả. Et c'est tout petits kystes qui sont en périphérie du pancréas, mais qui ne sont pas. Oui, il y en a qu'en périphérie. Et c'est plutôt le sujet jeune. Cái bệnh này thì đặc trưng là rất nhiều các cái nang nhỏ tập trung ở phía ngoại vi của tụy và thường gặp ở bệnh nhân trẻ. Cas suivant, un patient de 55 ans qui a un ictère d'apparition progressive. On a fait un diagnostic d'adénocarcinome de la tête du pancréas, opérable sur le scanner, réalisé dans un autre centre. Bệnh nhân nam 55 tuổi vào viện vì đau. Bệnh nhân này là có vàng da tăng dần và phát hiện bệnh nhân này thì có cái adenocarcinoma ở phần đầu tụy và làm cái bi lăng ở trên CT scan. Et le patient est adressé chez nous pour être opéré. Et le chirurgien me montre le scanner en me disant: est-ce que tu es d'accord, il est opérable, oui ou non? C'est ce qu'on appelle les réunions de RCP, réunions de concertation pluridisciplinaire, où on se revoit avec le chirurgien des gastro-entérologues. Khi mà phẫu thuật viên thì yêu cầu là chụp cái CT scan để làm bí lăng trước mổ và hội chẩn với mình ấy, thì là thầy đã hỏi là nếu mình là bác sĩ chẩn đoán nhanh thì mình có đồng ý để cho bệnh nhân mổ không? Et voilà son scanner. Donc đây là trên phim hình ảnh đấy. Oui, la tumeur est là, on la voit bien. Hein. Là. La tumeur est là. Là. Très vite.
la lésion, vous l'avez vu, elle était là, hein, sur le petit processus. Et donc, la question du chirurgien, ça marche plus. Je l'ai remis là. Est-ce que le malade est effectivement opérable? Est-ce qu'il est considéré comme borderline, localement avancé? Je ne sais pas. Je m'en moque, je ne suis pas chirurgien. Đây là các cái đáp án của ông ấy, tức là có thể phẫu thuật được, hoặc là cái tổn thương ranh giới sẽ phẫu thuật và không phẫu thuật, hoặc là cái tổn thương không phẫu thuật. Còn cái D là cái ông bảo tôi không biết, D là E là tôi không phải phẫu thuật viên. Đúng E. Liên quan đấy. Qui vote E? Je ne suis pas chirurgien. Non. Bon. Alors, qui pense qu'il est opérable? Ai nghĩ là có thể phẫu thuật được? Qu'il est borderline? Ai nghĩ là tổn thương ở Vì- vùng ranh giới Localement avancé? mà tổn thương không phẫu thuật được thì là có ai? Personne. Je ne sais pas. Tous les autres. Ông bảo là cái phương án D, tức là tôi không biết, thì là tất cả mọi người đều chọn phương án D. Bon, donc c'est une lésion qui est localement avancée en fait. Alors on va rappeler ce que ça veut dire, parce que pour juste se rappeler. En fait, quand vous avez un cancer du pancréas, il faut regarder localement quelle est l'extension au vaisseau. Đáp án cuối cùng là cái tổn thương này là tổn thương tiến triển và mình không phẫu thuật được, thì là đánh giá quan trọng nhất là phải xem cái xâm lấn của mạch. Donc vous regardez les artères, tronc cœliaque, artère hépatique, artère mésentérique supérieure, aorte. TC c'est quoi? Tronc cœliaque. Tronc cœliaque. Đánh giá các cái mạch chính thì bao gồm có cái động mạch thân tạng này, động mạch gan linh trung, động mạch chân thằng trên và động mạch chủ. Donc soit le malade n'a pas de contact entre la tumeur et le vaisseau, tout cela. Et on va dire qu'il est résécable. Tổn thương mà có thể phẫu thuật được thì sẽ không liên quan tới các cái mạch mà mình vừa kể, thân tạng, mạch chân trên, động mạch gan, động mạch chủ là nó không có liên quan. Soit il y a un contact de plus de 90 degrés de la tumeur avec le vaisseau, 180 pardon. Soit une sténose, soit une irrégularité, une déformation, soit une thrombose complète. Đây là tổn thương tiến triển mà mình không phẫu thuật được, thì thứ nhất là nó bao quanh cái mạch máu trên 80%, trên 180 độ, hoặc là làm xâm lấn huyết khối và gây biến dạng cái lòng mạch. Soit il y a une atteinte des premières branches de division de l'artère, c'est-à-dire que les premières branches jéjunales sont incluses dans la tumeur. Thường thì là cái u này sẽ xâm lấn vào cái động mạch máu trên. Dans tous ces cas-là, le malade est dit localement avancé, c'est pas résécable, on ne peut pas l'opérer. Và cái tổn thương như này thì là sẽ không phẫu thuật được. Et on dit qu'il est borderline quand le contact entre la tumeur et le vaisseau fait moins de 180 degrés. Và cái tổn thương borderline là cái tổn thương mà tiếp xúc với thành mạch dưới 180 độ. Et vous n'oublierez jamais de noter sur votre compte-rendu s'il y a une artère hépatique droite, un ligament arqué, parce que c'est important pour le chirurgien. Và đây cũng kết luận lại là chúng ta luôn luôn phải biết được cái biến đổi giải phẫu. Je vous remontre le cas pour que tout le monde voit bien pourquoi ce malade est localement avancé. Và bây giờ ông sẽ chỉ cho chúng ta xem là tại sao cái tổn thương này là không mổ được. Donc ici, le tronc cœliaque, pardon, l'artère mésentérique supérieure est très bien. Cái động mạch thân tạng và động mạch trên thì tốt. L'artère mésentérique supérieure, pas de problème, la tumeur est là, tout va bien. Cái động mạch trên cũng tốt. Mais ici, là, vous voyez, il y a un vaisseau là, le petit point blanc. Il faut bien regarder ce vaisseau-là. Ông ấy chỉ là cái động mạch nhỏ đấy mà nó đi xuyên qua khối. Il va se jeter dans la veine mésentérique supérieure. C'est une des branches de division de la veine mésentérique supérieure qui est envahie, une des premières branches. D'accord? Bên cạnh cái động mạch là cái tĩnh mạch trên. Les artères sont bien, donc sur le plan artériel, ce malade il est résécable, il n'y a pas de contact.
Mais sur le plan veineux, eh ben, vous allez voir, il devient non résécable. Alors, comment on définit l'évaluation locale sur le plan veineux? Ben, on regarde la veine mésentérique supérieure, la veine porte, la veine cave. Ông vừa nói là cái vừa rồi thì các cái động mạch thì là ổn, nhưng mà cái về phần tĩnh mạch thì là mình cũng phải đánh giá về phần tĩnh mạch nữa, vì cái tĩnh mạch màng trăng trên, tĩnh mạch cửa và tĩnh mạch chủ dưới. Soit il est résécable, il n'y a aucun contact, c'est comme les artères. Nếu mà cái khối u mà nó chưa xâm phạm vào ba cái tĩnh mạch này thì là mình sẽ mổ được. Soit il est localement avancé, non résécable, c'est-à-dire contracte supérieur 180, sténose, déformation, thrombose, ou atteinte des premières branches de division, ce qui est le cas chez lui. Ông ấy nói là cái tổn thương không mổ được nếu mà nó bao quanh trên 180 độ tĩnh mạch này, rồi thì gây stenolocal là gây hẹp lòng tĩnh mạch và gây biến dạng và cái huyết khối ở trong lòng tĩnh mạch. Et il est dit borderline quand le contact est moins de 180, c'est exactement comme pour l'artère. Còn cái borderline là dưới 180 độ thì cái này cũng giống y hệt như là cái động mạch thôi, không khác gì. Et parfois, il y a des gens qui font des pontages veineux, donc quand il y a des atteintes pas trop longues, de moins de 2 cm, sur la veine porte ou la veine mésentérique supérieure, on considère qu'il est borderline, donc ça dépend du chirurgien. Est-ce qu'il est capable de faire le pontage ou pas? Ông ấy nói là nếu như cái tổn thương mà nó xâm lấn vào cái tĩnh mạch cửa hoặc là tĩnh mạch màng trăng đằng trên nhưng mà dưới 2 cm thì vẫn có thể mổ được, bởi vì là cái photogene có thể nối lại mạch được. Et sur votre compte rendu, il faut toujours dire s'il y a des varices d'hypertension portale, parce qu'il y a des risques de segment pendant l'opération. Và chúng ta luôn luôn phải mô tả các biến đổi giải phẫu mạch, bởi vì là khi có biến đổi giải phẫu thì nguy cơ chảy máu trong phẫu thuật tăng lên. Donc je vous remontre pour ceux qui n'ont pas bien vu, une fois encore. Bây giờ chúng ta sẽ xem lại cái tổn thương. Donc la veine mésentérique est là. Oui. Et en fait, vous avez, regardez, vous avez un vaisseau là, ce vaisseau-là, qui est une des premières branches de division de la veine, qui est en plein dans la tumeur. Là, celle-là, là. Donc il est dans la tumeur, donc ce malade il est non résécable parce qu'il y a un envahissement veineux. Cái tổn thương này ông nói là cái u này là u không mổ được, bởi vì nó xâm lấn và trong một đoạn dài cái tĩnh mạch. Này mọi người, tức là khi chúng ta gặp thì có mấy cái lưu ý là cái xâm lấn mạch máu thì có động mạch và tĩnh mạch, và các cái thay đổi giải phẫu chúng ta có hai cái, một cái thay đổi của tĩnh mạch và động mạch, thì cái động mạch chúng ta cái động mạch gan phải, và thứ hai cái dây chằng khung giữa, để xem có gì khung giữa bất thường không. Còn cái riêng cái mạch máu và cái động mạch lớn là cái động mạch trăng trên hoặc thân tạng, rồi cái tĩnh mạch cửa, nhưng cái nhánh đầu tiên chia nhánh của động mạch trăng trên hoặc là cái hợp lưu sớm của cái tĩnh mạch, chúng ta có hai cái tĩnh mạch là tĩnh mạch cái quai tá tràng đầu tiên đây này, tĩnh mạch và động mạch cũng vậy, và có cái động mạch của cái chia nhánh đầu tiên của mạch trăng trên cho cái đại tràng ấy. Thì đây những cái nhánh mạch sớm đầu tiên đấy chúng ta cần phải xem, và trong trường này nó thấy là cái tĩnh mạch và cái động mạch của cái quai cái tá tràng đầu tiên đấy, các cái ruột non đầu tiên đấy đã bị tổn thương, nó bao xung quanh rồi, chính vì thế nó nằm trong cái nhóm mà không thể phẫu thuật được. Nhiều khi ta không để ý, chỉ để ý mỗi cái động mạch lớn thì thôi, nhưng cái nhánh tách ra đầu tiên chúng ta phải. Alors en fait, donc, il y a trois cas dans cette maladie. Hein. Il y a soit la maladie est métastatique, elle est évidemment non résécable. Dans le cancer du pancréas, avec trois situations différentes. Soit le malade est métastatique, il n'est pas opérable, et le traitement ça va être radiochimiothérapie, survie moins d'1 an. Và về phần điều trị thì chúng ta có cái điều trị sau, nhất là điều trị nếu mà tổn thương mà đã di căn rồi thì sẽ không mổ nữa, và điều trị sẽ là hòa xạ trị đồng thời, và tổn thương thì bệnh nhân tiên lượng thì chỉ khoảng 4-6 tháng thôi. Soit il est localement avancé, et borderline c'est un peu pareil, donc il n'est pas résécable d'emblée, on ne peut pas l'envoyer au chirurgien, il faut faire une radiochimio préopératoire éventuelle pour essayer de traiter l'atteinte vasculaire. Và cái tổn thương nếu mà tổn thương mà cái đoạn tiến triển hoặc là cái giai đoạn mà borderline mà không mổ được thì chúng ta sẽ điều trị hóa xạ trị, nếu có thể được downstaging khoảng 2%. Donc on a 20% de réponse au traitement radiochimiothérapie, et parfois donc on peut opérer les malades, parfois, le plus souvent on peut pas. 20% có thể giảm giai đoạn mà chúng ta có thể phẫu thuật được, nhưng mà cũng không nhiều. Et la médiane de survie, vous voyez, est un peu meilleure, enfin 9 mois, trung bình thì bệnh nhân sống được khoảng 8 đến 9 tháng.
Et soit le malade est résecable d'emblée, il n'y a pas d'atteinte vasculaire, pas de métastase. Et dans ce cas-là, vous l'opérez, la médiane globale elle reste quand même faible, hein, c'était 7 mois en moyenne. Nếu mà cái tổn thương mà có thể phẫu thuật được, không có di căn, không có xâm lấn mạch thì cái sống thêm tạm chỉ được khoảng 17 tháng. Et donc notre malade, il a eu une prothèse métallique en juillet, une chimiothérapie, folfirinox, puis folfiri, puis gemzar, puis gemcitabine. Il a fait une insuffisance pancréatique, il a fait une cachexie et il est mort en mars. Bệnh nhân này thì là không phẫu thuật được và bệnh nhân được hòa xạ trị các cái phác đồ ông vừa nói nhé. Sau đó thì bệnh nhân bị suy tụy ngoại tiết, sau đó thì có kèm theo là tiểu đường. Bệnh nhân này tử vong vào năm 2018, tháng 3 2018. Le cas suivant, c'est une dame de 83 ans. Bệnh nhân nữ 83 tuổi. Qui a fait un cancer du rein, traité chirurgicalement en 2008. Bệnh nhân này là có cái tiền sử ung thư thận và đã được phẫu thuật năm 2018. Un cancer de la peau en 2015. Và cái carcinoma, tức là cái u của tế bào u kiềm, điều trị năm 2015. Une fracture de l'humérus, une psychose ancienne et un AVC ischémique. Và các cái tiền sử cũng rất là nhiều những cái đã cắt cái gãy xương cánh tay trái năm 2013 rồi thì nhồi máu tĩnh mạch và cái có cái tâm thần nữa. Et en fait, on fait un scanner de surveillance de son cancer du rein. C'est le dernier à 10 ans. 10 ans après, on fait le dernier scanner de surveillance. Sau 6 tháng thì chúng ta làm lại cái chụp cái lớp vi tính để theo dõi bệnh nhân. Et voilà son scanner. Donc là, il y a le sang d'injection et là, il y a le temps portable. Đây là trên cái chụp bệnh nhân trước tiêm và sau tiêm. Alors regardez surtout l'injection. Ông nói là chủ yếu nhưng mà nhìn vào đấy, chúng ta chỉ nhìn vào cái gì sau tiêm. Je vais remettre des images fixes pour que ça soit plus simple. Đây là cái tổn thương ở phần đầu tụy và phần tăng sinh mạch. Sans et après injection. Et donc, proposition diagnostique, est-ce que c'est un carcinome du pancréas, une tumeur de France, des métastases pancréatiques du cancer du rein, des métastases pancréatiques d'un cancer de thyroïde, des tumeurs neuroendocrines? Ông ấy có hỏi là chuẩn đoán gọi là gì trong trường hợp này, nhất là cái ung thư tụy, thứ hai là cái u tắc giải nhú của tụy, thứ ba là cái di căn tụy của ung thư thận, đây là cái di căn tụy của cái ung thư tuyến giáp hoặc là cái ung thư nội tiết. Et nous, on a proposé à l'époque soit cancer métastatique d'origine rénale, soit d'origine de la thyroïde. Và cái trường hợp này thì có hai chẩn đoán, thứ nhất là di căn tụy từ ung thư thận hoặc là di căn tụy từ cái ung thư của tuyến giáp. Donc on a fait une écho-endoscopie, on a biopsié et c'était le rein. Và trong trường hợp này thì là chúng ta cần phải tiến hành sinh biết. Donc quand c'est une lésion multiple, vous savez, on a fait tout à l'heure une lésion solide, unique. Là, quand il y en a plein, hypervasculaire. C'est soit des tumeurs neuroendocrines, soit des métastases, le rein ou la thyroïde. Vừa nãy thì chúng ta nói về cái tổn thương tăng sinh mạch và đơn ổ, thế còn đây là tổn thương là đa ổ. Mà tăng sinh mạch thì chúng ta có thứ nhất là u thần kinh nội tiết, thứ hai là di căn từ thận, tức là 3 dấu cộng và hoặc là từ tuyến giáp. Donc en gras, j'ai mis ce qui était fréquent, enfin relativement, et en petit, c'est très très rare, donc ça vous oubliez. Tổn thương sau là cái bệnh Casteman mà rất là nhiều, chúng ta quên nó đi.
Et quand c'est hypovasculaire, plein de lésions multiples hypovasculaires, il faut penser à des foyers de pancréatite auto-immune ou de la pancréatite chronique multifocale. Cái tổn thương mà đa ổ tụy mà giảm có nghèo mạch ấy, thì là sẽ có cái viêm tụy tự miễn hoặc là cái viêm tụy mạn. Ça peut être d'autres causes, mais c'est rare. Donc là encore, on va oublier. Vous oubliez. Cái tổn thương sau thì hiếm, không phải chúng ta chỉ cần nhớ những ý chính thôi. Cas suivant, numéro 7, donc un homme de 57 ans qui a un retard mental et qui a un antécédent d'appendicectomie et de pancréatite d'origine indéterminée en 2017. Bệnh nhân Comment? Un patient de 57 ans qui a un retard mental. Non, un homme. Retard mental, c'est qu'il a des anomalies cérébrales, il n'est pas très intelligent. Bệnh nhân nam 57 tuổi và có chậm phát triển trí tuệ. Tiền sử thì là phẫu thuật cắt ruột thừa và cái Et donc, il est hospitalisé pour des douleurs abdominales, épigastriques ici, transfixiantes. La lipase est normale et l'urgentiste demande un scanner. Bệnh nhân này nhập viện bởi vì đau bụng vùng thượng vị. Cái xét nghiệm lipa máu bình thường và bác sĩ lâm sàng yêu cầu chụp các lớp cấp cứu. Donc il a des douleurs abdominales épigastriques transfixiantes, c'est assez évocateur d'une origine pancréatique. D'accord? La lipase est normale. D'accord? Donc la question, le clinicien suspecte une pancréatite aiguë. Quelles sont les affirmations exactes? Le scanner est inutile en urgence. Je ferai le scanner rapidement car il permettra peut-être un diagnostic de pancréatite aiguë. Une écho doit être préférée. Je fais dosser la tripsase. Je propose un ASP et je vais me coucher. Thì đây là ông nói là cái nhà lâm sàng thì nghĩ rằng là một cái viêm tụy cấp. Thì theo bạn thì đâu là cái câu nào sẽ khẳng định chẩn đoán? Thứ nhất là cái chụp CT scan thì là không cần thiết trong trường cấp cứu này. Phần A. Phần B là tôi sẽ thực hiện cái chụp CT nhanh nếu như mà tình trạng chẩn đoán lâm sàng cần phải đến chẩn đoán CT thì sẽ chụp CT nhanh. Cái C thì là sẽ làm cái siêu âm sẽ là hữu ích hơn trong trường hợp này. D thì là sẽ là làm cái tripa giờ D, và cái E là sẽ không làm gì được. Thì cái E tức là anh chụp một cái phim bụng không chuẩn bị và sau đấy chúng ta đi trực đến đây ngủ. Qui vote E? Ai chọn phương án E? Alors, qui vote A? Je ne fais pas de scanner. Ouais. B? Personne non plus. C? Et D? C. C. D'accord. Alors moi, ma réponse, ça serait plutôt B. Parce que en fait, vous avez une douleur de type pancréatique à lipase normale. Donc c'est peut-être une pancréatite, mais on n'en est pas sûr. Et vous savez, pour faire le diagnostic, il faut 2 des 3 éléments. Il faut soit la lipase et la douleur, soit la lipase et le scanner, soit la douleur et le scanner. Si le scanner est positif, j'aurai un diagnostic de pancréatite. Ông ấy nói là trong trường hợp này thì là mình sẽ thực hiện cái chụp CT nhanh để mà giúp ích chẩn đoán viêm tụy cấp. Bởi vì là trong cái viêm tụy cấp thì là có 2 trên 3 tiêu chuẩn để chẩn đoán viêm tụy cấp là lâm sàng, đau, rồi lipa tăng và cái hình ảnh đặc hiệu trên CT. Thì ở đây có lipa không tăng thì mình sẽ chụp cái CT nhanh này để mà chẩn đoán là có viêm tụy cấp hay không. Donc voilà le scanner du malade. Alors c'est pas à faire dans la nuit absolument, hein, mais c'est à faire rapidement. Đây là cái chụp CT nhanh này. Donc sans injection, injection en portable. C'est pas tout à fait normal là.
propose les solutions suivantes. Comment j'interprète les anomalies? C'est une pancréatite aiguë œdémateuse, c'est une forme nécrosante. Les anomalies de la graisse du mésentère, qu'on voit par là, et du mésocolon sont à mettre sur le compte d'un infarctus mésentérique. Il s'agit d'une étoupe pancréatique. J'attends un contrôle de la lipasémie pour me prononcer par raison d'être ridicule. Trong cái đây thì ông ấy đưa ra các phương án. Thứ nhất là một cái viêm tụy cấp thể phù, B là cái viêm tụy cấp thể hoại tử, C là cái bất thường về cái mỡ ở màng treo, ở màng treo và màng treo ruột và màng treo đại tràng này, hoặc là cái và có thể nghĩ tới là cái nhồi máu màng treo. D thì là cái viêm tụy Ça s'appelle comme ça que ce nom-là, étoupe pancréatique. Je vais vous montrer. Cái ông nói là cái viêm tụy D, viêm tụy étoupe thì ông sẽ nói sau. E thì là chúng ta sẽ đặt vào cái, chúng ta sẽ kiểm soát cái lipa giờ máu. Donc la bonne réponse, là c'est un peu difficile. C'est une forme nécrosante et ça s'appelle de l'étoupe pancréatique. Donc đây là cái chẩn đoán thì có hai chẩn đoán. Nhất là cái viêm tụy thể hoại tử hoặc là cái viêm tụy étoupe, viêm tụy kẽ. Pour information, la lipasémie à J2, donc par l'entrée, était à 21 000. Donc là, on avait bien aussi. Và cái khi mà chúng ta kiểm soát cái lipa máu ở ngày thứ hai thì là cái tăng cao 2.000 trên 2.000. Donc l'étoupe pancréatique, ça ressemble à ça. C'est une espèce de nécrose du mésentère et du mésocolon ou du grand épiplon avec vous voyez, une espèce de transformation en tissu nécrotique. C'est la nécrose en fait de la graisse intra-abdominale, mais sous la forme de petits points comme on voit au scanner et pas la forme d'une plage étendue. Đây là cái trường hợp mà viêm tụy cấp thể hoại tử kèm theo là các cái hoại tử nó lan rộng ra các cái lớp mỡ ở xung quanh và nó dưới dạng là các cái chấm nhỏ chứ không phải là các cái mảng khối lớn. Alors si vous n'avez pas de lithiase au scanner, quel examen devez-vous faire de première intention en complément? Parce que la cause la plus fréquente c'est soit l'alcool, soit la lithiase. Donc quel examen devez-vous faire si vous n'avez pas de lithiase au scanner? Nếu như mà bạn không có cái chụp CT này thì bạn sẽ làm cái xét nghiệm gì chẩn đoán bệnh nhân? Soit un nouveau scanner, soit une écho, une pile IRM, une échoendoscopie, une cholangiographie rétrograde. Thứ nhất là plan A là sẽ chụp cái. On refait le scanner. Ông ấy nói là sẽ chụp lại cái phim CT này, hoặc là thực hiện siêu âm, hoặc là làm cái MRI đường mật, hoặc là có cái siêu âm nội soi, hoặc là chụp đường mật ngược dòng. Qui vote A? Ai chọn là A? Qui vote B? Ai chọn B? Qui vote C? Ai chọn C? D? Beaucoup qui votent jamais. E? Ai chọn. Donc la bonne réponse c'est E, c'est B. Không có xét nghiệm. Đáp án là B. Vous vous rappelez les calculs à l'écho, c'est toujours visible quasiment, hein, c'est une structure hypericogène avec son cône d'ombre, et ça, quelle que soit la nature du calcul. Donc l'écho c'est très performant pour détecter des calculs, alors que le scanner l'est beaucoup moins. Ông ấy nói là trong trường hợp này chúng ta thực hiện siêu âm và trên siêu âm thì nó rất nhạy để mà phát hiện các cái sỏi động mật, trong khi đó thì CT độ nhạy thì kém hơn siêu âm. Alors juste deux petits points importants, méfiez-vous des pièges en imagerie. Ça c'est le même patient, sans injection, après injection. Đây là trên cùng bệnh nhân với cái phim trước tiêm và sau tiêm. Sans injection, il y a un calcul. Après injection, je ne le vois plus. Donc il faut toujours un sans injection pour chercher les calculs. Trên cái phim trước tiêm thì chúng ta nhìn thấy một cái sỏi rất nhỏ ở phía ống mật chủ ở đoạn đầu tủy đấy, và sau tiêm thì là mình không nhìn thấy nữa. Là phim trước tiêm rất quan trọng để sỏi. Et puis méfiez-vous aussi des images trompeuses. C'est deux malades différents. Đây là trên hai bệnh nhân khác nhau.
Mais j'ai des images identiques, celle-là et celle-là, ça ressemble. Vous êtes d'accord? Ça et ça, c'est pareil. Và đây là có hai cái tổn thương mà gần giống nhau. Ça, c'est une pancréatite avec une inflammation du canal cholédoque. C'est un scanner injecté, donc c'est une prise de contraste de la paroi. Ça, c'est sans injection, c'est un calcul sur une pancréatite, mais sans injection. Et pourtant, ça ressemble, c'est la même image. Vous avez compris? Et tu peux Oui. Donc, ce scanner-là, il est fait avec injection. Avec injection. Oui. Avec. Et on a une image ici de prise de contraste de la paroi du cholédoque dans le cas d'une pancréatite. Bên hình bên tay phải là cái phim có tiêm vào cái giống thuốc ở ngoại vi của cái nốt đấy và kèm theo là có viêm tụy cấp. Ici, c'est sans injection. Donc ça, c'est pas une prise de contraste. Ça, c'est dense spontanément, c'est un calcul. Và ở cái bên tay trái thì là cái phim không tiêm, nhưng là mình nhìn thấy là nó gần như là giống thuốc dạng viên là sau tiêm, nhưng mà không phải. Cái này là cái tăng tỷ trọng tự nhiên của sỏi ngoại vi. Et pourtant, ça donne un peu les mêmes images. Donc attention. Cái hai hình ảnh này nó rất là giống nhau, nên là mình phải chú ý phân biệt. Donc ce patient, il est sorti à J16, pardon, et il a eu une cholestectomie pour son calcul qu'il avait. Après, il est sorti après une cholestectomie. On a enlevé la vésicule pour enlever le calcul, et il est sorti de l'hôpital à J16, il allait bien. Cái này là mổ cái sỏi mất. Bây giờ chúng ta nhớ là những cái khi chúng ta nghi ngờ cái viêm tụy cấp thì chúng ta chụp các đơn vi tính. Khi mà chụp xong rồi nhưng mà chúng ta không thấy sỏi trên các đơn vi tính mà chúng ta vẫn loại trừ thì chúng ta bắt buộc phải làm phẫu thuật siêu âm. Bởi vì trên thực tế chúng ta thấy là những cái sỏi trên các đơn vi tính nhiều khi nhìn nó không dễ đâu. Mà nhất là trên phim mà chúng ta chỉ chụp mỗi cái thì sau tiêm thuốc ấy, bởi vì là cái thành phần độc thuốc nó đều tăng tỷ trọng rất là ngang với tỷ trọng của cái sỏi trên cái phần trước tiêm ấy. Nên là chúng ta nhớ là thỉnh thoảng đôi khi một bệnh nhân đến hoặc là gì đấy mà trên bác sĩ lâm sàng họ yêu cầu chúng ta siêu lại sau khi chẩn đoán viêm cấp rồi chúng ta không đi sỏi các đơn vị tính ấy, chúng ta phải làm, thấy chưa? Cái việc đấy là bình thường, nhưng đấy là vì thế là chúng ta phải bỏ sót. On va terminer par le cas numéro 10, parce qu'il est presque 10 heures. Donc c'est une jeune fille de 19 ans. Ca cuối cùng, ca thứ 10, bệnh nhân nữ 19 tuổi. Qui n'a pas d'antécédent et qui vient pour des douleurs abdominales. Bệnh nhân này không có tiền sử và vào viện vì đau bụng. Et à l'échographie, on a trouvé une masse dans le pancréas. Trên siêu âm thì chúng ta nhìn thấy một khối ở tụy. Donc là, vous avez son scanner sans injection, temps artérioporte, temps tardif, et son IRM T2, T1 FATSAT, T1 gadolinium. Đây là các cái hình ảnh trên CT trước tiêm, sau tiêm của bệnh nhân và cả hình cộng hưởng từ T2, T1 FATSAT và T1 sau tiêm. Et donc la question, c'est devant cette lésion, est-ce que c'est un cystaniome mucineux hémorragique, un néocarcinome nécrosé, une tumeur de France, une tumeur neuroendocrine hémorragique, un bizarrome, je décris et je laisse le gastro-entérologue se débrouiller. Cái này chuẩn đoán mình đưa ra thứ nhất là cái u nang nhầy chảy máu, B là cái adenocarcinoma hoại tử, C là cái u đặc giả nhú của tụy, D là cái u thần kinh nội tiết chảy máu, hoặc là E là một cái tổn thương rất là bizarre, tức là rất là khó hiểu, mà tôi sẽ chỉ mô tả và để cho các cái bác sĩ về tiêu hóa người ta sẽ chẩn đoán. Em chọn đáp án E. C'est dur ça. Non. A. A, vous pensez? Alors, A, le cystadénome mucineux, c'est que chez les femmes âgées. À 19 ans, c'est pas possible. Oui. Donc c'est pas A. Un néocarcinome, c'est bizarre à 19 ans. Hein, c'est rare de voir des cancers avant 40 ans. C'est C, exactement. La bonne réponse, c'est C. Ông ấy nói là lúc đầu thì mình nghĩ là vôi hóa, mình tưởng là cái u nhầy, u nang nhầy, nhưng ông bảo là cái dịch tễ về tuổi 19 này, tuổi trẻ quá, không phù hợp. Cái adenocarcinoma hoại tử này, cái tuổi trẻ quá, mà ông ấy nói đây là cái phương án trả lời đúng là C, u đặc giả nhú của tụy. Et donc,
juste un mot pour que vous vous débrouillez. Quand vous avez une tumeur, c'est un sujet jeune, c'est-à-dire avant 35 ans. Mình chỉ học và phát hiện. Đây là các cái chẩn đoán đưa ra ở bệnh nhân ung thư tụy trẻ dưới 35 tuổi. Donc c'est en général une tumeur de France, chez la femme. Thường xuyên gặp nhiều nhất là cái u đặc giải vú tumeur de France ở phụ nữ. Et donc c'est des grosses lésions avec des calcifications secondaires maniement hémorragiques comme cette malade. Cái tổn thương này kích thước lớn, có thể có vôi hóa và chảy máu giống như là cái hệ Dambrisen. Et quand c'est un homme dans les 10 premières années, enfin un jeune homme, un garçon, c'est plus fréquent, c'est un pancréatoblastome, ce sont des grosses lésions, mais c'est plutôt le garçon pendant les 10 premières années de la vie, avant 10 ans, vers 10 ans. Donc ça c'est la femme jeune, Oui. adolescente ou 20 ans, 30 ans, et le pancréatoblastome c'est le garçon autour de 10 ans. Cái u của nguyên bào tụy thì thường gặp ở nam và dưới 10 tuổi, điển hình là khoảng trong 10 năm đầu. Donc le plus important de voir une grosse boule chez quelqu'un de jeune, c'est regarder si c'est un homme ou une femme, c'est tout, c'est facile. Cái này thì tổn thương nó rất là giống nhau, nhưng bên kia thì cũng có cái tổn thương kích thước lớn rồi thì canxi hóa có thể gặp. Nhưng cái này thì chuẩn đoán dựa vào dịch tễ thôi. Si c'est hypervasculaire, ça peut être une tumeur neuroendocrine, mais quand c'est très tôt, c'est dans le cadre des néoplasies endocriniennes multiples, des maladies congénitales. Và nếu trong cái bệnh cảnh mà u thần kinh nội tiết ấy, mà có cái gen NEM1 và có cái tăng di mạch thì mình chẩn đoán là u thần kinh nội tiết. Voilà, donc j'ai terminé. Merci beaucoup de votre attention et de m'avoir accueilli chez vous. Merci. Est-ce qu'il y a des questions?